Xin chào các em, chào mừng các em đến với Loigiaihay.com. Hôm nay, cô và các em hãy cùng nhau hoàn thành các bài tập trong Skills, Speaking, How to Keep Learning Throughout Life. Trang 63, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Bài 1, Work in pairs, discuss the following ideas about steps to keep learning throughout life, then put in the order of importance. Làm việc theo cặp, bàn luận những ý tưởng sau về các bước để giữ cho cái việc học xuyên suốt cuộc đời, và sau đó thì đặt chúng vào trình tự của tầm quan trọng. Ở đây chúng ta có các ý sau: attend professional conferences, seminars and training courses. Tham dự các hội nghị, hội thảo và các khóa đào tạo chuyên nghiệp. Apply knowledge in everyday life. Ứng dụng kiến thức vào cuộc sống hàng ngày. Make a plan. Lên kế hoạch. Choose something of interest. Lựa chọn một cái gì đó mà đang quan tâm. Read more regularly. Đọc thường xuyên hơn. Put thoughts into action. Đưa suy nghĩ vào hành động. Các bạn hãy bàn luận với bạn của mình và hãy đặt những cái ý tưởng này theo trình tự mức độ quan trọng. Sau đó chúng ta chuyển sang bài 2. 2. Work with a partner. Fill the gaps in the presentation with some ideas in one and then complete its outline. Làm việc với bạn của mình, hãy điền vào những cái khoảng trống ở trong bài thuyết trình với những cái ý tưởng ở trong bài 1. Sau đó thì hoàn thiện cái dàn bài. Chúng ta có một cái bài ở đây với những chỗ trống mà chúng ta cần điền. Và bên cạnh chính là một cái dàn bài. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng nhau đọc và hoàn thiện bài bên này trước. How to continue learning after leaving school. Good morning everyone and thank you very much for coming to my presentation. I'm here today to talk about my 3 essential steps to keep learning after leaving school. The first step is to, từ phù hợp chính là choose something of interest. Chúng ta sẽ chọn đánh dấu, đây là 1. You may have several hobbies, but ask yourself what you are most interested in. It is your genuine interest that will keep you on track until you reach the final destination. Secondly, từ phù hợp chính là make a plan. Vị trí 2. You need to make certain that you will have enough time for learning. Take into account the time needed for your job, your housework, and for rest. Also, make sure that you will have adequate funding throughout the learning. Last but not least, vị trí thứ 3, chúng ta sẽ điền là put thoughts into action. Contact the course provider. Tell your best friends to support your studies by not insisting on hanging out with you all the time. Buy or borrow all the study supplies as required. In conclusion, choosing the subjects you like most, planning your study, and realizing your plan are 3 main steps to keeping you learning through life. Thank you for listening. I hope my advice is useful and you will start your journeys of lifelong learning soon. Bây giờ chúng ta hãy cùng dịch nghĩa để kiểm tra xem những phần chúng ta điền đã phù hợp chưa. Cách để tiếp tục học sau khi ra trường. Xin chào mọi người và cảm ơn rất nhiều khi đã đến tham dự buổi thuyết trình của tôi. Tôi ở đây hôm nay để nói về 3 bước quan trọng để giữ việc học sau khi ra trường. Bước đầu tiên đó chính là chọn điều mà bạn thực sự yêu thích, chính là choose something of interest. Bạn có thể có một vài sở thích, nhưng hãy hỏi bản thân bạn điều gì là bạn thích thú quan tâm nhất. Đó phải là một niềm thích thú, đam mê thật sự
mà sẽ luôn luôn đi theo bạn cho đến khi bạn đạt đến cái đích cuối cùng. Thứ hai, đó chính là make a plan, lập kế hoạch. Bạn cần phải chắc chắn rằng bạn có đủ thời gian cho việc học. Hãy cân nhắc thời gian cần cho công việc, cho việc nhà và các cái công việc còn lại. Cũng như vậy, hãy đảm bảo rằng bạn có đủ ngân quỹ trong suốt quá trình học. Cuối cùng nhưng cũng rất quan trọng, đó chính là đưa suy nghĩ của bạn vào hành động. Hãy liên lạc với cái người cung cấp khóa học, nói với người bạn tốt nhất của bạn hỗ trợ cho việc học tập bằng cách là không khăng khăng bắt bạn phải đi chơi, lúc nào cũng phải đi chơi. Mua hoặc là mượn những cái học liệu cần có kết luận. Hãy lựa chọn môn học mà bạn thích nhất, lên kế hoạch cho việc học và biến cái kế hoạch thành hiện thực là 3 bước quan trọng nhất để giữ cho cái việc học của bạn kéo dài suốt cuộc đời. Cảm ơn bạn lắng nghe. Tôi hy vọng rằng những lời khuyên của tôi là hữu ích và bạn sẽ bắt đầu hành trình cho học tập suốt đời sớm thôi. Dựa vào bài thuyết trình vừa hoàn thành, chúng ta sẽ xây dựng dàn bài cho bài thuyết trình, presentation outline, introduction, getting attention. Phần mở đầu, có được sự chú ý. Để có được sự chú ý, diễn giả đã nói rằng Good morning everyone and thank you very much for coming to my presentation. Tức là đang greeting and thanking the audience. A, các bạn sẽ điền là greeting, chào hỏi và cảm ơn khán giả. And thanking, the audience. Tiếp theo, reviewing the main points, điểm lại những cái nội dung chính. Ở đây, diễn giả nói rằng I'm here today to talk about my 3 essential steps to keep learning after leaving school. Do vậy chúng ta sẽ điền là B. Introducing 3 essential steps to keep learning after leaving school. Tiếp theo, body, thân bài. First main point, điểm đầu tiên. Các bạn thấy rằng ở đây, điểm đầu tiên có đề cập đến là the first step is to choose something of interest. Chúng ta có thể tóm gọn lại là choosing something you already enjoy learning about. Choosing something you already, you really enjoy learning about. Lựa chọn học một thứ gì đó bạn cực kỳ yêu thích. Supporting ideas. Ở đây, để hỗ trợ cho cái luận điểm lựa chọn những gì mà bạn yêu thích, thì tác giả có đưa ra rằng
You may have several hobbies, but ask yourself what you are most interested in. Hãy hỏi bản thân bạn yêu thích điều gì nhất. Chúng ta có thể kết luận supporting idea chính là asking what's the most interesting field is. Second main point, luận điểm thứ hai. Ở đây, tác giả có đề cập rằng secondly, make a plan. Hãy lập một kế hoạch. Do vậy chúng ta sẽ điền E. Making a plan. Tiếp theo, supporting ideas, những cái ý tưởng để hỗ trợ cho cái luận điểm chính này. Chúng ta có ở đây tác giả hỗ trợ cho ý chính making a plan chính là các bạn cần phải make certain that you can have enough time for learning. Take into account the time needed for your job, your housework, and for rest. Make sure that you will have adequate funding throughout the learning. Do vậy, chúng ta sẽ tổng hợp viết F chính là arranging time for job, housework, and rest, and funding. Tiếp theo, third main point, G, chính là last but not least, put thoughts into action. Do vậy chúng ta sẽ điền G chính là putting your thoughts into action. Supporting ideas, những cái ý để hỗ trợ cho cái luận điểm thứ ba chính là G. Ta sẽ điền H như sau. Telling your best friends to support your studies by not insisting on hanging out with you all the time. Chúng ta có thể tổng hợp lại thành H. Informing friends and others about your learning. Conclusion, kết luận. Summary of the main points and restatements of the central idea. Tổng hợp lại những điểm chính và nhắc lại cái ý tưởng trung tâm. Chúng ta sẽ cần tổng hợp lại những ý tưởng sau. In conclusion, choosing the subjects you like most, planning your study, and realizing your plan are three main steps to keeping you learning throughout life. Chúng ta sẽ
tổng hợp lại. Thành. Asking what the most interesting field is. Making a plan. And arranging time. For your housework. And rest. And funding. J. Closing. Kết thúc. Các bạn thấy rằng tác giả kết thúc bằng Thank you for listening. I hope my advice is useful and you will start your journey of lifelong learning soon. Vậy là tác giả đã express thanks and hopes. Expressing thanks and hopes. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong bài 2. Chuyển sang bài 3. Working groups. Choose two ideas, discuss in one or brainstorm your own ideas to prepare a presentation about how to keep learning throughout life, following the outline in two. Làm việc theo nhóm. Lựa chọn 2 ý tưởng đã được bàn luận ở trong bài 1 hoặc là tự đưa ra ý tưởng của mình để chuẩn bị cho một bài thuyết trình về cách để giữ cho việc học xuyên suốt cuộc đời theo cái dàn bài như bài 2. Các bạn hãy làm việc theo nhóm, chọn lấy ý tưởng phù hợp, sau đó thì trình bày. Bây giờ các bạn có thể tham khảo câu trả lời mẫu của như sau. Good morning everyone and thank you very much for coming to my presentation. I'm here today to talk about my 2 important things to keep learning throughout life. First and foremost, choose something of your hobbies to decide the course you will take. You will definitely take off your interest, and as a result, you will have self-motivation and self-direction. Ultimately, you will have success. After making a final choice and attending courses, you should apply what you learn into practice to avoid forgetting the knowledge and make it more useful. You should also keep reading regularly as a habit. Reading helps you expand knowledge and focus on your work. To conclude, choose the subjects you like most, apply knowledge into practice, and keep reading over time to pursue lifelong learning. Thanks for listening. I hope you find my advice useful for all of you, and you will start your journey of lifelong learning soon. Vậy là cô và các em đã hoàn thành các bài tập trong Skills Speaking Unit 10, sách giáo khoa tiếng Anh lớp 12 chương trình mới. Các em hãy truy cập vào trang loigiaihay.com để xem chi tiết các bài giảng khác. Chúc các em học tập tốt và hẹn gặp lại trong các bài giảng tiếp theo.